Rồi ở đây chúng ta có thể quan sát thấy nè, bây giờ là ở chế độ guarantee mà chưa có bật tải gì cả ha. Tần số là 250Hz nè. Thời gian mà xung on đó là khoảng 45 đến 47%. Off thì nó khoảng 53-55% ha. Đó, bây giờ bật máy lạnh lên đi đây. Bật máy lạnh. Đó, khi bật máy lạnh lên thì chúng ta sẽ thấy là cái phần mà xung dương nó sẽ nhỏ lại ha, còn khoảng 35 đến 38% ha. Cái phần âm thì nó sẽ tương ứng ha. Thì hai cái phần mà duty cộng với duty trừ này nè, thì cộng lại nó sẽ ra 100% ha. Duty cộng có nghĩa là cái phần mà xung mà nó lên cao ha, còn duty trừ có nghĩa là cái phần xung mà nó xuống thấp. Chào các bạn nha. Thì tiếp theo cái phần 2 hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái cách kiểm tra cái van ISC kiểu van xoay xem nó còn hoạt động hay không ha. Bằng thứ nhất là dùng cái đồng hồ WM, thứ hai là chúng ta sẽ dùng cái máy hiện sóng để chúng ta khảo sát cái hoạt động của nó. Thì để kiểm tra cái van này nó hoạt động hay không á, thì cái cách đơn giản nhất là chúng ta sẽ dùng cái đồng hồ WM ha. Đối với cái loại van xoay trên chiếc xe dắt này á, là cái loại van xoay kiểu mới ha, thì chúng ta biết là cái cấu tạo của nó gồm có bên trong là một cuộn dây ha và một cái IC điều khiển. Thì cái IC điều khiển này nó sẽ điều khiển cái chiều của dòng điện chạy qua cuộn dây ha, để điều khiển cho cái van này nó quay đóng hay là quay mở. Thì cái dắt điện này nó gồm có 3 dây nè, bao gồm có là một dây dương, một dây mát và một dây là đưa cái xung điều khiển PWM từ ECM đưa vào ha. Thì tùy theo cái bề rộng của xung PWM mà cái IC nó sẽ điều khiển cái van mở nhỏ hay là mở lớn nha. Đó. Thì chúng ta có thể tra sơ đồ hoặc là chúng ta có thể kiểm tra trên đây để biết cái vị trí của cái chân ha. Thì ở đây nè, cái chân giữa nè. Cái chân giữa là cái chân màu đen sọc đỏ đó là cái chân dương ha. Còn cái chân màu nâu nè là cái chân mát. Còn cái chân màu xanh chính là cái chân tín hiệu ha, chân RSD đi vào cái chân RSD ở trên cái hộp ECM. Thì đây là cái chân xung điều khiển ha. Đó, thì điều kiện để cái van này nó hoạt động á, thì đầu tiên là phải cấp nguồn ha, dương âm vào cái cụm van này. Thứ hai là phải có xung điều khiển từ ECM. Thì các cái hư hỏng liên quan tới van này đó có thể là nó xảy ra ở bản thân của cái van này, cũng có thể là hư hỏng từ ECM hoặc là hư hỏng ở trên đường dây ha. Thì để xác định đúng cái vị trí của hư hỏng thì chúng ta cần phải biết cách để kiểm tra. Thì cách đầu tiên tôi hướng dẫn ở đây là chúng ta sẽ dùng cái đồng hồ WM ha. Đương nhiên là chúng ta phải đầu tiên chúng ta phải kiểm tra nguồn cung cấp ha, đảm bảo có nguồn cung cấp ha, dương âm đầy đủ. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ kiểm tra cái chân mà RSD nè, là cái chân đưa cái xung vuông PWM ra điều khiển nè. Thì theo thông số của nhà chế tạo á, thì cái xung này nó có tần số là khoảng 250Hz ha, 250Hz. Thì chúng ta có thể là kiểm tra cái tần số đây. Cái thứ hai nữa là chúng ta có thể là dùng cái tính năng mà đo cái phần trăm, tức là đo cái độ rộng của xung á, để mà chúng ta xem là nó có thay đổi cái phần trăm điều khiển khi mà chúng ta thay đổi các cái chế độ hoạt động của động cơ hay không ha. Thì bây giờ tôi sẽ cho nổ máy lên ha và kiểm tra ngay cái chân màu xanh nè, chân cái xung điều khiển nè, bằng cái đồng hồ WM. Rồi nổ máy đi. Đó. Thì bây giờ ở trên cái đồng hồ WM á, thì để kiểm tra bằng đồng hồ WM á, thì cái đồng hồ nó bắt buộc phải có cái thang đo tần số nha, thang đo tần số nè. Đó, thì chúng ta bật qua thang đo tần số. Thì khi mà đo tần số thì chúng ta có thể chuyển đổi giữa Hz và phần trăm ha. Đây là phần trăm nè, đây là phần trăm nè, đây là Hz nè ha. Thì đầu tiên là chúng ta sẽ kiểm tra là xem
cái chân này có tần số khoảng 250 Hz hay không ha. Chúng ta là chú ý là cẩn thận cái quạt làm mát, coi chừng nó chém trúng cái que đo. Đây. Đây. Đây là cái tín hiệu điều khiển là đang khoảng 244 Hz nha. Đó, theo lý thuyết là 250 Hz, nhưng mà có thể là do sai số của đồng hồ ha. Ở đây tôi đo được là 244 Hz. Thì đặc điểm của cái xung PWKM là cái tần số nó không thay đổi nha. Tần số không thay đổi, khi mà tôi thay đổi ra cái tần số xung là không đổi nha. Hay là chúng ta bật máy lạnh hay là chúng ta thêm tải gì nè thì tần số này nó không thay đổi nha. Tuy nhiên thì cái phần trăm này nè, chúng ta chuyển qua đo phần trăm nha. Cái phần trăm này nè chính là cái nó đo cái bề rộng của xung vuông ha. Thì cái xung vuông xung PWKM này thì nó có là thì nó sẽ có là phần on và phần off ha. Thì ở đây bây giờ là đang 34,7%. Bây giờ là máy lạnh đang chạy nha, máy lạnh đang chạy nè. Đó, thì bây giờ là tắt máy lạnh là xem cái xung này nó có thay đổi hay không. Tắt máy lạnh đi em. Đó, khi mà tắt máy lạnh thì cái xung này nó lên là 49 gần 50% nha. Đó ha. Rồi vậy thì với cái cách đơn giản như thế này á, thì chỉ với cái đồng hồ WM thì chúng ta cũng có thể kiểm tra được cái hoạt động của cái van ESC ha, kiểu one phase. Tuy nhiên thì ở đây là chúng ta chỉ kiểm tra cái tín hiệu điều khiển từ ECM đưa tới thôi ha. Còn cái van nó có hoạt động hay không là cái chuyện khác. Thì nếu mà trong trường hợp mà chúng ta kiểm tra thấy là cái tín hiệu của ECM nó đưa ra nó có thay đổi khi mà chúng ta bật phụ tải như là máy lạnh hay là đánh lái hay là mở đèn á, mà cái tốc độ động cơ nó không có đáp ứng hoặc là nó bị giảm xuống á, thì có nghĩa là cái van này nó có vấn đề ha. Thì chúng ta cần phải thay mới hoặc là vệ sinh lại. Nếu chúng ta vệ sinh rồi mà nó vẫn không có đáp ứng thì chứng tỏ là cái van này nó bị hư, thì chúng ta cần phải thay mới. Thì đây là cái cách mà đơn giản nhất để mà chúng ta có thể kiểm tra các cái bộ chấp hành được điều khiển theo cái kiểu là dùng cái xung PWKM nha. Đó, thì với điều kiện là cái đồng hồ của chúng ta phải có cái thang đo tần số cũng như là đo chuyển đổi giữa phần trăm và tần số nha. Thì tiếp theo thì tôi sẽ dùng cái máy hiện sóng để giúp cho các bạn là quan sát một cách trực quan cái xung điều khiển của ECM khi mà ở các chế độ tải khác nhau nha. Rồi bây giờ tiếp theo là tôi dùng cái máy hiện sóng nha, để tôi đo vào cái chân, cái mũi đo tôi đo vào cái chân tín hiệu điều khiển màu xanh này ha. Đó, ở đây là cái xung ở trên máy hiện sóng nè. Đó, thì chúng ta thấy là đây là cái xung vuông nha. Ở đây chúng ta quan sát nè, cái tần số là khoảng 250 Hz nha. Ở đây thì nó thể hiện chính xác hơn cái đồng hồ nãy ha. Đồng hồ nãy nó có 240 mấy Hz thôi, ở đây là 250 Hz nè. Nó bị chập chờn cái que, để tôi chỉnh cái que lại. Rồi ở đây chúng ta có thể quan sát thấy nè, bây giờ là ở chế độ guarantee mà chưa có bật tải gì cả ha. Tần số là 250 Hz nè. Thời gian mà xung on đó là khoảng 45 đến 47%. Off thì nó khoảng 53-55% ha. Đó, bây giờ bật máy lạnh lên đi đây. Bật máy lạnh. Đó, khi bật máy lạnh lên thì chúng ta sẽ thấy là cái phần mà xung dương nó sẽ nhỏ lại ha, còn khoảng 35 đến 38% ha. Cái phần âm thì nó sẽ tương ứng ha. Thì hai cái phần mà duty cộng với duty trừ này nè, thì cộng lại nó sẽ ra 100% ha. Duty cộng có nghĩa là cái phần mà xung mà nó lên cao ha, còn duty trừ có nghĩa là cái phần xung mà nó xuống thấp. Thì hai cái xung này kế nhau đó là một cái chu kỳ xung, cộng lại nó sẽ ra 100% nha. Đó, thì cái tần số là 250 Hz không đổi nha. Rồi đánh lái luôn, đánh lái đi.
Khi mà đánh lái thì chúng ta thấy là cái đánh lái đi đó, thì khi đánh lái thì chúng ta thấy là cái phần trăm mà DuTi cộng nó giảm xuống ha. Thì ở đây chúng ta thấy là khi mà cái DuTi cộng mà nó càng nhỏ thì cái tốc độ anti nó càng tăng lên ha. Rồi dừng đi, dừng lái đi, tắt máy lạnh đi. Rồi mở đèn lên. Thì khi mở đèn thì nó cũng có bù ga nhẹ, mở đèn thì nó bù ga nhẹ thôi. Bù ga mạnh nhất đó là khi mà chúng ta bật điều hòa với là khi mà chúng ta đánh lái ha. Thì bây giờ tôi sẽ chỉnh cái xung, cái thời gian ra để chúng ta quan sát cái xung này nó rõ hơn nè. Đó. Rồi mở máy lạnh đi. Chúng ta thấy là mở máy lạnh thì cái xung này nó sẽ ốm lại nha. Cái phần mà T-on đó, phần mà on nó sẽ ốm lại, phần mà xuống âm thì nó sẽ rộng ra nha. Tắt máy lạnh. Nó sẽ xung này sẽ mập lại ha. Tắt máy lạnh nó sẽ mập lại nè. Đánh lái đi. Mở máy lạnh luôn. Mở máy lạnh luôn. Khi mà vừa đánh lái mà vừa mở máy lạnh luôn thì chúng ta thấy là cái xung này nó rất là ốm ha. Còn DuTi cộng thì nó giảm xuống và DuTi trừ thì nó tăng lên. Rồi, được rồi. Tắt đèn luôn đi. Đó, thì đây là cái cách mà trực quan hơn để chúng ta khảo sát các cái tín hiệu điều khiển kiểu mà xung PWKM ha. Đó, thì đặc điểm của cái điều khiển bằng xung PWKM đó là cái tần số nó không đổi nha, nó chỉ thay đổi cái bề rộng của xung thôi nha. Nó thay đổi cái thời gian T-on và T-off, còn cái tần số xung thì nó giữ nguyên không đổi. Rồi tắt máy đi. Ở đây thì tôi bổ sung một cái ý là các bạn lưu ý là đối với những cái bộ chấp hành mà điều khiển bằng cái xung PWKM thì chúng ta không thể nào mà chúng ta dùng cái đèn led để kiểm tra nha. Bởi vì là các cái xung này là thường cái tần số nó rất là cao. Trong trường hợp của cái động cơ này điều khiển cái van ESC thì cái tần số xung của nó là 250 Hz ha. Cho nên là chúng ta dùng con led để kiểm tra thì nó sẽ bị đơ ha. Chúng ta sẽ thấy là con led nó sáng liên tục. Cho nên là trong những cái trường hợp mà như thế này thì chúng ta không dùng cái đèn led để kiểm tra được nha. Đó, vậy thì tôi đã vừa hướng dẫn xong cho các bạn cái cách mà kiểm tra cái van ESC kiểu van xoay ha, bằng cái đồng hồ QM cũng như là bằng cái máy hiện sóng ha. Thì hy vọng là qua cái video này thì sẽ giúp các bạn có thể là hiểu rõ hơn hoạt động của cái van ESC kiểu van xoay ha. Thì cái video hôm nay đến đây là hết, và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video sau.